Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Bánh tiêu rất là dễ ăn và ngon nữa. Nhưng mà làm thật ra cũng không có dễ lắm ha. Tại vì khi mình chiên bánh không có phồng nè. Hôm nay Diễm chia sẻ một công thức rất là dễ làm, dễ chiên. Mình chiên cho bánh phồng thiệt là to cũng được luôn. Hoặc là mình thích nhiều rễ tre cũng được nữa. Và bánh để nguội vẫn mềm, ngon. Cách làm như thế nào? Thì bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh tiêu với Diễm nha. Bột mì để làm bánh tiêu thì mình có thể sử dụng bột mì đa dụng hoặc là bột làm bánh mì đều được. Thì bột mì đa dụng làm cái bánh nó sẽ mềm, nó xốp hơn là bột làm bánh mì. Bột mì hôm nay Diễm sử dụng có hàm lượng protein là 12% nha. Hôm nay Diễm sẽ chia sẻ một cái công thức bột mà mình sử dụng thêm bột than dong. Mình cần là 125g sữa tươi và mình cần thêm 25g bột mì đa dụng. Mình cho vào và mình khuấy thật là đều. Bột than dong mục đích là để cho cái bánh nó sẽ nở phồng hơn, nó nhẹ và nó xốp. Khi để nguội cái bánh nó vẫn mềm, không bị khô cứng. Khi mà mình thấy bột và sữa nó đã hòa đều rồi, để chắc ăn hơn mình nên dùng cái rây để mình rây lại, tránh cho bột nó bị vón cục. Đó, mình thấy bột nó vón lại như vậy nè, thì mình đánh cho nó tan ra hết hoàn toàn ha. Sau đó mình sẽ mang cái nồi này lên bếp và mình nấu. Mình bật ở cái lửa trung bình nha. Bếp Diễm có 9 số thì Diễm để số 6,5. Không nên bật lửa to vì bột nó rất là mau chín. Và mình khuấy thiệt là đều tay luôn ở dưới cái đáy nồi đó. Tại bột bên dưới nó sẽ chín trước. Và khi mà mình thấy bột nó đã chín như vậy thì mình khuấy thiệt là đều. Đó, khuấy đều và mình đợi cho nó vừa sệt lại là mình nhắc khỏi bếp liền. Mình lưu ý là không khuấy cho bột nó chín kỹ nha. Tại vì bột nó vừa hút đủ nước và nó vừa giống như chín được khoảng 60-70% là mình nhắc khỏi bếp liền. Như vậy mới giữ được cái độ ẩm mềm cho bánh khi để nguội. Đó, như vậy thì Diễm nhắc khỏi bếp nè. Và nhắc khỏi bếp mình cũng tiếp tục mình khuấy thiệt là nhanh tay ha. Cho cái hỗn hợp bột nó thật là đều. Nó sẽ làm một cái hỗn hợp sệt như vậy, hoặc lõn hơn một chút cũng được, nhưng mà đừng có đặc hơn nha. Mình cho cái hỗn hợp bột này ra chén. Hỗn hợp bột này mình cũng có thể làm trước rồi mình cất vào trong tủ lạnh để được từ 2 tới 3 ngày. Lấy một cái nồi đó, Diễm cho vào đây 150g đường, 3g muối. Sữa thì mình cần 200g, sữa này là sữa tươi không có đường ha. Và bây giờ mình sẽ mang cái hỗn hợp đường sữa này mình làm cho nó ấm lên. Như vậy thì thời gian ủ bột nó sẽ nhanh hơn. Bật bếp lên mình cứ để cái lửa lớn và mình khuấy cho tới khi mà mình thấy sữa nó chuyển sang cái màu trong nhẹ, không còn trắng đục nữa đó. Và cái nồi mình sờ vào mình thấy hơi ấm tay là mình nhắc khỏi bếp liền. Đừng có để cho sữa nó sôi nha. Nhắc khỏi bếp thì mình tiếp tục mình khuấy cho đường nó tan ha. Rồi mình để sang một bên cho cái hỗn hợp sữa này nó nguội chút xíu. Diễm cân ra đây là 475g bột mì đa dụng ha. Về men thì mình cần 6g, là men không cần kích hoạt, tức là mình cho trực tiếp vào trong bột. Và men này Diễm sử dụng men ngọt, tức là men dùng cho những cái công thức mà có lượng đường cao đó. Còn nếu mà mình không có thì mình sẽ sử dụng men làm bánh mì bình thường thôi, thì mình cho 8g nha. Men làm bánh mì bình thường tức là men lạc, những cái công thức mà không dùng đường nhiều. Những cái công thức trước đây thì Diễm không có sử dụng bột nổi, tại vì bột nổi sẽ làm cho bánh nó bị khô khi mà nguội đó. Nhưng mà hôm nay Diễm sử dụng là 2g. Vì vậy Diễm làm thêm cái bột than dong giúp cho bánh khi mà để nguội nó vẫn mềm. Cái hiệu bột nổi Diễm dùng là hiệu này nha. Mình dùng cái vối lòng và mình sẽ trộn cho tất cả những cái nguyên liệu khô này nó thật là đều với nhau luôn. Quay trở lại với bột than dong và sữa, mình kiểm tra mình thấy nó đã nguội hoặc là còn ấm tay nha. Sữa thì mình nên sờ thử, tức là nó ấm nhẹ, không có nóng. Tại vì khi nóng đó mình cho vào nó sẽ làm chết men. Mình cho hết cái bột than dong và hỗn hợp sữa này vào trong cái thau quết bột luôn. Rồi mình dùng cái cây quết bột mình trộn cho cái hỗn hợp chất lỏng và cái hỗn hợp khô nó đều với nhau.
Nếu mà mình nhồi tay á, thì sau khi trộn xong mình sẽ để cho bột nó nghỉ khoảng 10 phút rồi mình hãy nhồi ha. Còn Diễm sử dụng máy đó thì Diễm mang Diễm nhồi luôn. Mình sẽ bật máy ở cái tốc độ thấp nha. Máy Diễm có 6 số thì Diễm để số 1. Và mình sẽ nhồi ở cái tốc độ thấp này trong vòng 5 phút để cho tất cả những cái nguyên liệu nó đều với nhau. Nhất là cái bột tan dong nó được hòa đều vào trong cái hỗn hợp bột. Mình không nên nhồi tốc độ cao ha, mình chỉ nhồi nhẹ vừa đủ thôi là được. Trường hợp mà mình nhồi bằng tay á, thì mình nên đeo bao tay nha, tại vì bột này nó hơi nhão, như vậy thì cái bánh mình chiên nó mới phồng, nó ngon. Đó, bột Diễm nhồi sau 5 phút mình kiểm tra, mình ấn vào mình thấy rất là dính tay luôn. Nếu mà mình thấy bột quá nó quấn vào cái cây nhồi bột quá thì mình đẩy nó xuống cho thiệt là đều ha. Rồi bây giờ á, mình sẽ cho thêm dầu ăn vào. Lượng dầu ăn á, Diễm cho là 2 muỗng canh, tức là 24 gram ha. Mình dùng dầu gì cũng được, Diễm dùng dầu hoa hướng dương. Sau khi cho dầu xong á, thì mình tiếp tục bật máy ở tốc độ thấp và mình nhồi thêm từ 5 cho tới 8 phút nữa, cho tới khi mà mình thấy dầu nó hòa đều vào trong bột là được. Nếu mà mình thấy dầu ăn nó khó hòa đều vào trong bột quá thì mình lấy cái cây phết bột á, mình xới bột lên, giúp cho cái dầu ăn nó dễ thẩm thấu vào bột hơn. Cái này là Diễm nhồi thêm được 5 phút nữa nè. Mình thấy bột không có mịn nha, không cần mịn. Và mình sờ vào, mình thấy rất là dính tay. Vì vậy mình nên đeo bao tay vào ha. Diễm sẽ đeo bao tay vào và Diễm lấy cái khối bột này ra. Bột rất là mềm luôn và hơi nhão tí xíu, như vậy mới ngon. Mình sờ thử, nếu mà mình đeo bao tay mình thấy nó không có hề dính luôn. Đó, ấn vào. Bột tuy mình thấy nó rất là nhão và nó không được mịn, nhưng mà mình lấy cái khối bột này ra ngoài và bắt đầu mình túm và mình vo nó lại, mình sẽ thấy nó tạo thành một khối và nó mịn hơn. Đó, mình làm như Diễm làm như vậy nè, túm và vo. Mình làm khoảng cỡ chừng 30 cho tới 45 giây ha, thì cái khối bột nó sẽ chắc và nó mịn. Mình vo lại cho tròn, rồi mình cho vào trong cái thau để mình ủ. Đó, mình nhìn kỹ cái mặt bột mịn ha, và có độ đàn hồi cũng vừa phải. Mình lấy một cái khăn nhà bếp sạch á, rồi mình nhúng nước, mình vắt ráo và mình đậy lên. Như vậy giúp cho bột ủ nó giữ được cái độ ẩm ha. Và mình ủ cho bột nó nở gấp đôi. Tùy cái nhiệt độ nhà mình á, Diễm thì Diễm sẽ cho vào trong cái lò nướng và Diễm bật lên nhiệt độ là 30 độ C. Như vậy thì Diễm biết được cái thời gian chính xác mà bột nó nở đạt để Diễm chia sẻ đó. Thì dưới 30 độ C á, Diễm ủ trong khoảng thời gian 2 tiếng thì Diễm thấy bột nó nở rất là chuẩn. Bột nở chuẩn là mình thấy mở lên nó căng phồng ha, và nó mềm nữa. Rồi bây giờ á, mình đeo bao tay vào và mình sẽ làm cho những cái bọt khí ở trong bột nó vỡ ra hết nha. Giống như mình túm bột lại thôi. Rồi mình chia bột và mình tạo hình luôn. Với lượng bột này á, thì mình làm được 20 bánh tiêu. Mỗi bánh là khoảng 50 gram bột. Chia bột xong á, thì mình sẽ túm bột lại như vậy. Sau đó mình lật lên ha. Rồi bây giờ á, mình diếp cái mí nó lại. Mình có thể dùng những cái đầu ngón tay mình hoặc là cái ngón cái và cái ngón trỏ đó. Như vậy. Mình diếp cho thật là khít đó. Thì lúc mà mình chiên cái bánh nó sẽ đẹp hơn. Thấy mịn đều rồi thì bây giờ á, mình dùng cái lòng bàn tay á, mình ấn cho nó dẹp tí xíu. Rồi mình nhúng mè nha. Mình nhúng mè lúc này thì mè nó sẽ bám chặt vào trong bánh. Và lúc mà mình để cho bột nghỉ á, nó không có bị dính vào cái đồ mà mình lót. Mình nhúng hai mặt cho thiệt đều là được. Mình tạo hình hết 20 viên bột luôn. Và mình để cho bột nó nghỉ 15 phút nha. Mình lấy cái khăn ẩm hồi nãy mình ủ bột á, mình đậy lại. Hoặc là mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy cũng được luôn. Mình để cho bột nó nghỉ 15 phút như vậy để nó không có bị co giãn nhiều á, khi mà mình cán á, mình chiên sẽ dễ dàng hơn. Sau 15 phút á, mình sẽ lấy cái viên bột mình tạo hình đầu tiên ra, mình chiên trước. Những cái viên bột còn lại thì mình cũng đậy lại cho kín, giúp cho nó giữ cái độ ẩm tốt. Tùy mình thích cái bánh nó phồng thiệt là to hay là nó đặc ruột và có rễ tre, thì viên bột á, mình nên ấn cho nó dẹp như vậy nha. Như vậy cho những cái bọt khí nó vỡ ra.
Rồi mình dùng cái cây cán bột đó, mình cán ra cho nó mỏng thôi. Cố gắng cán làm sao nó tròn thì khi mà mình chiên cái bánh nó sẽ tròn đẹp. Và như Diễm nói đó, nếu mà mình cán mỏng thì cái bánh á, khi mà mình chiên nó phồng rất là to. Đó, cái này thì cái đường kính á, miếng bột 50g á, Diễm đo là 15cm thì cái bánh nó phồng rất là to ha. Còn nếu mà mình thích đặc ruột á, thì mình cán chừng 10 cho tới 12cm cái đường kính miếng bột 50g thôi. Và mình phải để cho bột nó nghỉ từ 1 tới 2 phút để yên như vậy ha. Trong lúc này á, thì mình sẽ đi cán tiếp một cái miếng bột nữa. Dầu để chiên á, thì Diễm sử dụng dầu hoa hướng dương. Và nhiệt độ á, Diễm thấy tốt nhất là từ 165 cho tới 175 độ C, không thấp hơn hoặc cao hơn nha. Bột sau khi mình để nghỉ được 2 phút á, thì mình nhẹ nhàng mình lấy cái miếng bột lên. Và mình thấy á, bột á, nó có hai mặt, cái này là mặt trên nè, còn đây là mặt dưới. Thì lúc mình cho cái miếng bột vào trong chảo dầu, mình sẽ để cái mặt trên nó nằm ở trên luôn nha. Như vậy thì khi chiên cái bánh nó mới đẹp. Đó, mình cầm hai tay và mình cho vào trong chảo dầu. Và mình để yên như vậy, mình đợi bột nó nổi lên trên. Chuẩn bị sẵn cái đôi đũa nha. Vừa thấy nổi lên như vậy thì bắt đầu mình sẽ vừa xoay cái bánh và mình nhúng. Mình làm như vậy thì cái bánh nó sẽ phồng rất là to. Diễm đã chiên thử nhiều cách lắm luôn á. Và Diễm thấy cái cách này là làm cho cái bánh nó phồng nhất. Tức là mình vừa xoay, mình vừa nhúng, vừa xoay, vừa nhúng. Nếu mà mình không làm á, thì Diễm thấy có khi bánh nó sẽ không phồng luôn. Vì vậy mình lưu ý bên Diễm nha. Đó, mình thấy bánh nó phồng lên từ từ như vậy. Với cái công thức này thì Diễm thấy nó rất là dễ chiên và bánh phồng to lắm luôn. Nếu mà mình làm đúng theo những cái bước như Diễm chia sẻ. Chỗ nào chưa phồng á, thì mình cứ dùng đũa đó mình ấn nó xuống. Khi mà mình thấy bánh đã căng phồng rồi thì mình trở mặt và mình tiếp tục mình dùng đũa mình ấn xuống như vậy. Tại vì á, trong bột nó có nước và nước khi mà gặp dầu ở nhiệt độ nóng cao nó sẽ sôi, nó đẩy bột lên. Đó là cái nguyên lý giúp cho cái bánh, cái bột nó phồng lên đó. Rồi từ lúc này rất là dễ, mình cứ đảo đều thôi ha. Khoảng chừng 20 giây á, mình đảo một lần cho cái bánh nó vàng đều là mình có thể vớt ra được. Trung bình một cái bánh mà chiên như vậy á, Diễm có canh thời gian thì nó khoảng từ 2 cho tới 3 phút ha. Và mình nên có cái đồ đo nhiệt độ của dầu á, để mình biết được cái nhiệt độ bao nhiêu, mình điều chỉnh thì mình chiên cái bánh nó sẽ vàng đều, nó đẹp hơn. Diễm nhận được rất là nhiều câu hỏi là tại sao chiên bánh tiêu nó không có phồng á. Thì bột là một phần và cách chiên cũng là một phần rất là quan trọng ha. Mình thấy cùng một khối lượng bột thôi mà mình cán bột mỏng hay dày thì cái bánh tiêu nó cũng có cái kích thước to hay nhỏ khác nhau. Mình nhìn ở đây mình thấy rất là rõ. Nếu mà mình cán bột mỏng á, mình để bột nó nghỉ đúng á, thì nó sẽ phồng lên rất là to luôn. Đây là 3 cái bánh với cùng một cái khối lượng bột và cái nhiệt độ dầu chiên, nhưng mình thấy cái kích thước nó khác nhau. Và cái bánh này nó không phồng lên luôn. Lý do là tại vì mình không để cho bột nó nghỉ sau khi mình cán. Và lúc chiên mình không có nhúng á, nhúng cái kiểu như hồi nãy Diễm làm, vừa nhúng vừa xoay á. Vì vậy á, bánh nó không thể nào phồng lên được, nó bị đặc như vậy và nó xẹp. Còn bánh này á, thì Diễm cán bột nó vừa đủ ha, không quá mỏng. Thì mình xé ra bên trong mình thấy nó hơi đặc ruột và nó có rễ tre. Rất là ngon luôn. Diễm thì Diễm thích ăn như vậy. Còn nếu mà mình thích bánh thiệt là rỗng ruột thì mình cứ cán bột cho nó mỏng ha. Bánh này á, bên ngoài nó giòn, bên trong nó mềm và mình ăn trong vòng 8 tiếng là ngon nhất nha. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em thành công với lại món bánh tiêu. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.